Không phải F-22, cũng không phải F-35. Một kỷ nguyên mới đã bắt đầu với F-47, chiến đấu cơ được Mỹ gọi là cuộc cách mạng của thế kỷ 21. Ngày 21 tháng 5 năm 2025, tại Nhà Trắng, Tổng thống Mỹ công bố Boeing chính thức sản xuất tiêm kích thế hệ thứ 6. Nhưng điều gì khiến một chiếc máy bay có giá tới 300 triệu đô la lại được coi là lựa chọn số 1? Tại sao Washington sẵn sàng đặt cược cả ưu thế không quân vào cỗ máy này? F-47 không chỉ bay, nó còn suy nghĩ và chỉ huy. Với trí tuệ nhân tạo, tàng hình siêu việt và khả năng điều phối bầy UAV như sói săn mồi, F-47 là bộ não chiến trường khiến mọi đối thủ phải dè chừng. Và bí mật phía sau nó sẽ khiến bạn bất ngờ. Hãy theo dõi hết video và đừng quên nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để không bỏ lỡ những sự thật chấn động về vũ khí tối tân này. Trong lịch sử chiến tranh hiện đại, ưu thế trên không luôn là chiếc chìa khóa định đoạt kết cục của cả một cuộc xung đột. Không quân Mỹ từng giống như một con đại bàng tung cánh trên bầu trời thế giới, sải cánh mạnh mẽ đến mức bất kỳ ai cũng phải ngước nhìn. F-22 Raptor và F-35 Lightning II đã trở thành hai biểu tượng khiến các đối thủ phải dè chừng. Một chiếc được ví như lưỡi kiếm sắc bén trong những trận không chiến trực diện, chiếc kia giống như con dao đa năng có thể đảm nhiệm nhiều vai trò cùng một lúc. Trong gần 2 thập kỷ, chúng giúp Hoa Kỳ duy trì ngôi vị bá chủ bầu trời mà không một quốc gia nào đủ khả năng thách thức. Nhưng như một quy luật bất biến, khi con đại bàng bay quá lâu ở đỉnh cao, những kẻ khác cũng bắt đầu mọc cánh, và cơn gió đổi chiều đã xuất hiện. Năm 2017, Trung Quốc bất ngờ đưa vào biên chế J-20, mẫu tiêm kích tàng hình thế hệ thứ 5 đầu tiên ngoài Hoa Kỳ. Hình ảnh chiếc J-20 với thân dài, cánh nghiêng như một bóng ma lướt trên bầu trời Bắc Kinh đã gây chấn động dư luận quốc tế. Chỉ 3 năm sau, Nga công bố Su-57, chiếc tiêm kích được họ ca ngợi là sát thủ bầu trời. Dù nhiều chuyên gia phương Tây còn nghi ngờ năng lực thực sự của nó, việc cả hai đối thủ chiến lược cùng lúc bước vào sân chơi thế hệ 5 đã báo hiệu kỷ nguyên độc tôn của Mỹ đang lung lay. Trong khi đó, Thổ Nhĩ Kỳ, Ấn Độ và Trung Quốc tiếp tục công bố các dự án J-35, TFX, AMCA, Su-75 Checkmate. Những cái tên này giống như các đấu sĩ trẻ tuổi lần lượt bước vào võ đài, sẵn sàng khiêu chiến nhà vô địch giàu kinh nghiệm. Ở châu Âu, Liên minh Pháp, Đức, Tây Ban Nha khởi động FCAS, trong khi Anh và Ý khởi động Tempest. Đến năm 2022, Tempest hợp nhất với chương trình FX của Nhật tạo ra GCAP, một dự án được kỳ vọng trở thành vũ khí chung cho nhiều quốc gia đồng minh. Rõ ràng, sân khấu không chiến hiện đại đã biến thành một cuộc thi marathon khốc liệt, nơi ai cũng muốn cán đích đầu tiên ở thế hệ 6. Mỹ, dĩ nhiên, không thể đứng yên. Các tướng lĩnh Lầu Năm Góc từ sớm đã nhìn ra vấn đề. F-22 dù mạnh mẽ nhưng bị giới hạn nâng cấp, giống như một võ sĩ hạng nặng đã ở đỉnh cao nhưng dần lão hóa. F-35 thì đa nhiệm nhưng lại giống con dao găm nhỏ, tiện dụng nhưng không chuyên về chiếm ưu thế tuyệt đối. Một kẻ thù được trang bị radar tầm xa, hệ thống phòng không dày đặc ở khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương có thể khiến những chiến đấu cơ này gặp nhiều hạn chế. Vì thế, khái niệm PCA, Penetrating Counter-Air, xuất hiện vào giai đoạn 2010 đến 2014. Nó được ví như một bản thiết kế cho tương lai, khẳng định Mỹ cần một chiếc chiến đấu cơ có thể xuyên qua mọi lớp phòng thủ, sống sót trong những vùng trời tử thần nơi radar và tên lửa đối phương giăng bẫy. Từ bản thiết kế PCA, chương trình Next Generation Air Dominance ra đời, viết tắt là NGAD. Nhưng khác với những lần trước, NGAD không chỉ đơn giản là chế tạo thêm một chiếc máy bay. Nó giống như xây dựng cả một hệ sinh thái tác chiến, nơi chiến đấu cơ có người lái sẽ đóng vai trò nhạc trưởng, chỉ huy cả một dàn nhạc gồm UAV, vệ tinh, radar mặt đất và hệ thống cảm biến. Với NGAD, nước Mỹ muốn viết lại định nghĩa về ưu thế trên không. Ban đầu, Quốc hội Mỹ phân bổ 9 tỷ đô la cho dự án. Con số khổng lồ này chẳng khác nào tuyên bố với thế giới rằng họ sẽ dốc toàn lực. Nhưng chỉ trong vài năm, con số ấy tăng vọt lên 20 tỷ đô la. Trong quá trình đó, 3 gã khổng lồ công nghiệp hàng không Mỹ lao vào cuộc cạnh tranh khốc liệt. Lockheed Martin mang theo danh tiếng từ F-22 và F-35. Northrop Grumman tự hào với B-2 Spirit, cỗ máy tàng hình đã khiến đối phương phải kinh sợ từ thời chiến tranh lạnh. Còn Boeing, gã khổng lồ sản xuất dân dụng, nay muốn chứng minh họ vẫn đủ sức trong cuộc chơi công nghệ quân sự. Năm 2020, Không quân Mỹ thông báo đã có nguyên mẫu NGAD bay thử. Thế giới hồi hộp chờ đợi hình ảnh, nhưng tất cả chỉ nhận lại sự im lặng tuyệt đối. Những bức ảnh vệ tinh mờ ảo, những lời đồn đoán bí mật tràn ngập các diễn đàn quốc phòng. Người ta ví NGAD như bóng ma trong sương, tồn tại nhưng không ai nhìn rõ. Tuy nhiên, đến năm 2024, mọi thứ bỗng khựng lại. Bộ trưởng Không quân bất ngờ tuyên bố tạm dừng thành phần có người lái của NGAD. Lý do rất thực tế,
Chi phí chế tạo một chiếc máy bay thế hệ 6 lên tới 300 triệu đô la, gấp đôi F-22 và gấp 3 F-35. Con số ấy chẳng khác nào một ngọn núi đè nặng lên ngân sách quốc phòng. Nhiều nhà phân tích khi đó thậm chí đặt câu hỏi, liệu nước Mỹ có đang tự bắn vào chân mình khi theo đuổi một dự án quá tốn kém? Giới quan sát ví NGAD như một con rồng khổng lồ, hứa hẹn sức mạnh vô song nhưng đòi hỏi một cái giá quá đắt để nuôi dưỡng. Thế nhưng, chính lúc ấy, Trung Quốc đã tung ra nước cờ khiến bàn cờ đảo lộn. Ngày 26 tháng 12 năm 2024, Bắc Kinh bất ngờ công bố thử nghiệm hai mẫu phi cơ lạ, được cho là J-36 và J-50. Không có bất kỳ thông tin nào rò rỉ trước đó. Hình ảnh chiếc máy bay bí ẩn cất cánh trong màn sương giá cuối năm giống như lời tuyên chiến gửi tới Washington. Những chuyên gia quân sự Mỹ lập tức cảnh báo rằng nếu Bắc Kinh thật sự sở hữu tiêm kích thế hệ 6, Mỹ sẽ bị đặt vào tình thế nguy hiểm. Chính cú hích ấy đã buộc Washington phải tái khởi động NGAD với tốc độ nhanh hơn bao giờ hết. Và rồi ngày 21 tháng 5 năm 2025, tại Nhà Trắng, Tổng thống Mỹ công bố Boeing chính thức giành chiến thắng, trở thành nhà thầu chính cho chiếc tiêm kích thế hệ 6 mang tên F-47. Sự kiện ấy giống như một hồi trống lớn vang rền khắp thế giới, báo hiệu một kỷ nguyên mới. Cái tên F-47 chứa đựng nhiều lớp nghĩa sâu xa. Nó nhắc đến P-47 Thunderbolt, chiếc tiêm kích lừng danh đã gieo rắc nỗi kinh hoàng cho không quân Đức Quốc xã trong Thế chiến II. Nó gợi nhớ năm 1947, mốc son khi không quân Mỹ được thành lập như một binh chủng độc lập. Và cuối cùng, nó còn là con số gắn liền với Tổng thống thứ 47 của Hoa Kỳ. Cái tên này vì thế vừa mang hơi thở của truyền thống, vừa đậm dấu ấn chính trị, vừa chứa đựng khát vọng thống trị của hiện tại. Bối cảnh ra đời của F-47 không chỉ đơn giản là một chuỗi mốc lịch sử. Nó là bản giao hưởng của tham vọng, áp lực và cả sự ngẫu nhiên. Khi đối thủ không ngừng tiến bước, khi công nghệ thế hệ 5 bắt đầu lỗi thời, và khi những bàn cờ địa chính trị tại Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương ngày càng căng thẳng, nước Mỹ đã chọn cách duy nhất mà họ biết, tiến lên, và tiến nhanh hơn tất cả. F-47 chính là câu trả lời. Nó không chỉ là sản phẩm của công nghệ, mà còn là tuyên ngôn rằng Hoa Kỳ sẽ không bao giờ chấp nhận bị vượt mặt trong lĩnh vực thống trị bầu trời. Người Mỹ có thể chấp nhận trả giá bằng núi tiền thuế, nhưng đổi lại họ muốn sở hữu chiếc chìa khóa mở ra tương lai chiến tranh. Và từ giây phút ấy, khi cái tên F-47 được xướng lên, cả thế giới đều hiểu rằng một cuộc cách mạng trong không chiến hiện đại đã bắt đầu. Khi nhìn vào một chiếc chiến đấu cơ, dáng hình của nó giống như chữ ký công nghệ mà quốc gia gửi đến thế giới. Với F-22, người ta nhìn thấy một con thú săn mồi đầy cơ bắp, với cánh đuôi đứng vươn cao như vây lưng cá mập, biểu tượng cho sự cơ động và ổn định tuyệt đối. Với F-35, hình ảnh là một con dao găm đa năng, không sắc bén nhất trong từng nhát chém nhưng linh hoạt và hữu dụng trong mọi hoàn cảnh. Nhưng khi F-47 xuất hiện, nó không còn giống một con thú nữa, mà giống một bóng ma. Không đuôi, hình dáng như viên kim cương, các bề mặt phẳng mượt mà, mọi đường nét được tính toán để sóng radar trượt khỏi thân máy bay thay vì phản xạ trở lại. Nếu F-22 từng được ví là người đi săn vô hình thì F-47 lại như một ảo ảnh, nhìn thấy nhưng không thể chạm vào. Bí mật nằm ở lớp áo giáp vô hình mà nó khoác lên. F-47 được phủ bằng thế hệ vật liệu hấp thụ sóng radar mới, kết hợp với lớp phủ chống bức xạ hồng ngoại. Điều này khiến cho các trạm radar của đối phương, vốn được tối ưu hóa để phát hiện chiến đấu cơ thế hệ 5, bỗng trở nên lạc hậu. Thay vì hiện lên trên màn hình radar như một mục tiêu rõ ràng, F-47 chỉ hiện ra như một đốm mờ dễ nhầm lẫn với chim di cư hay mảnh kim loại rác trong khí quyển. Trước mắt cảm biến hồng ngoại, F-47 giống như một bóng tối lướt nhanh trên nền trời. Sự kết hợp này biến nó thành một cơn ác mộng với mọi kíp radar phòng không, vốn đã phải vất vả đối phó với F-22, nay càng bị đẩy vào thế bế tắc. Tuy nhiên, tàng hình luôn đòi hỏi sự đánh đổi. Khi các kỹ sư loại bỏ cánh đuôi đứng và ngang để giảm tiết diện phản xạ radar, họ cũng lấy đi sự ổn định tự nhiên của máy bay. Đó là lý do F-22 được coi là kiệt tác khí động học, nó vẫn duy trì được độ ổn định cao nhờ cấu trúc cánh truyền thống. Còn F-47 thì khác, nó giống một con diều không có đuôi, luôn có xu hướng chao đảo. Muốn giữ nó thăng bằng, người Mỹ phải đặt cả một bộ não điện tử vào bên trong. Hệ thống điều khiển bay điện tử thế hệ mới chính là chiếc dây cương vô hình, điều khiển từng bề mặt cánh nhỏ li ti để giữ cho chiếc máy bay không rơi vào trạng thái mất kiểm soát. Trong thuyết minh, ta có thể hình dung, nếu F-22 là một chiến binh giữ thăng bằng bằng sức mạnh cơ bắp, thì F-47 là một võ sĩ múa kiếm trên dây, chỉ cần bộ não điện tử chậm một nhịp là thảm họa có thể xảy ra. Để giải quyết vấn đề lực nâng khi bay chậm hoặc khi cơ động ở góc tấn cao, một số nguồn cho rằng F-47 có thể được trang bị cánh mũi cố định. Cánh mũi giống như hai bàn tay nhỏ đỡ thân máy bay từ phía trước, giúp nó xoay vòng gọn hơn, leo cao nhanh hơn. Nhưng đổi lại,
Cánh mũi cũng giống như hai ngọn đuốc nhỏ phản xạ radar từ bên sườn. Đây chính là nghịch lý, muốn cơ động như chim ưng thì phải hy sinh đôi chút khả năng ẩn mình. Nếu F-22 có thể bay lượn như hổ trong rừng, thì F-47 buộc phải hành xử như báo đen, vừa uyển chuyển vừa kín đáo, mỗi cú vồ đều phải chính xác để không lộ diện. Trái tim của bóng ma này là động cơ thích ứng thế hệ mới. Chương trình AETP đã mang tới hai lựa chọn, SA-102 của General Electric và SA-103 của Pratt và Whitney. Những động cơ này có thể chuyển đổi chu trình vận hành, giống như một con người biết đổi nhịp thở tùy theo lúc chạy đường dài hay tăng tốc bứt phá. Khi bay hành trình, động cơ tiết kiệm nhiên liệu tối đa, giúp F-47 đạt tầm bay ấn tượng khoảng 4.000 km mà không cần tiếp dầu. Khi cần tăng tốc, nó có thể duy trì vận tốc Mach 2 mà không cần đốt sau. Điều này không chỉ tiết kiệm năng lượng mà còn giảm đáng kể tín hiệu hồng ngoại, tránh bị tên lửa tầm nhiệt phát hiện. Nếu F-22 phải thở hổn hển khi chạy nước rút, thì F-47 giống như một vận động viên marathon siêu hạng, có thể duy trì tốc độ cao trong im lặng đáng sợ. So sánh cụ thể sẽ thấy sự khác biệt rõ rệt. F-22 có tầm bay tối đa khoảng 3.000 km với thùng dầu phụ F-35 chỉ đạt khoảng 2.200 km, còn F-47 được kỳ vọng vươn tới 4.000 km mà không cần tiếp dầu. Điều này có nghĩa là trong khi F-22 phải dựa vào tiếp liệu trên không hoặc căn cứ tiền phương để hoạt động ở Thái Bình Dương, thì F-47 có thể bay thẳng từ Guam tiến vào sâu trong không phận đối phương và quay về an toàn. Đây là sự khác biệt giữa việc chỉ là người bảo vệ biên giới và việc trở thành kẻ có thể chọc thẳng vào tim kẻ thù. Về cấu trúc, F-47 gần như là một khối kín. Các anten, radar, cảm biến đều được giấu vào thân để duy trì bề mặt phẳng nhẵn. Ống hút gió động cơ uốn hình chữ S che giấu cánh quạt nén bên trong, vốn là điểm phản xạ radar lớn nhất. Vũ khí được đặt trong khoang kín, cửa chỉ mở ra trong khoảnh khắc phóng tên lửa hay thả bom rồi lại đóng ngay lập tức. Mọi chi tiết đều được tính toán để radar đối phương chỉ thấy khoảng không rỗng thay vì một mục tiêu rành rành. Có thể nói, nếu F-22 là chiếc áo giáp thép mài nhẵn, thì F-47 là tấm áo tàng hình phủ kín toàn thân. Tất nhiên, càng phức tạp càng tiềm ẩn rủi ro. Một hệ thống điều khiển bay phụ thuộc gần như hoàn toàn vào máy tính đồng nghĩa với việc chỉ một lỗi phần mềm nhỏ cũng có thể trở thành thảm kịch. Quản lý nhiệt trong động cơ và khoang máy cũng là thách thức, nhiệt độ phải được phân tán khéo léo để không tạo ra dấu hồng ngoại. Trong môi trường tác chiến, khi đối phương liên tục gây nhiễu, hệ thống này cần đạt độ tin cậy tuyệt đối. Nếu F-22 có thể bay an toàn ngay cả khi mất một vài cảm biến, thì F-47 giống như một cỗ máy vi tính biết bay, mạnh mẽ, nhưng cũng dễ bị tổn thương nếu không được bảo vệ đúng cách. Điểm đặc biệt là F-47 không chỉ được thiết kế để bắn hạ đối thủ bằng tốc độ hay hỏa lực. Nó là một phần trong cả hệ sinh thái tác chiến. Những gì chúng ta nhìn thấy từ hình dáng, động cơ, tàng hình chỉ là lớp vỏ ngoài. Giá trị thật sự của F-47 nằm ở khả năng kết nối, xử lý thông tin và điều khiển một mạng lưới UAV hợp tác, vệ tinh và radar. Chính trí tuệ nhân tạo bên trong mới biến nó thành một bộ não bay, nơi mọi dữ liệu chiến trường được hợp nhất và chuyển hóa thành quyết định. Thiết kế chỉ là cánh cửa, còn trí tuệ điện tử mới là căn phòng bên trong. Vì thế, F-47 vừa là sản phẩm công nghệ cao, vừa là biểu tượng cho triết lý chiến tranh mới của Mỹ. Nó không còn là cuộc chơi ai bay nhanh hơn hay ai mang nhiều tên lửa hơn, mà là ai ẩn mình tốt hơn, ai nhìn thấy trước, ai xử lý dữ liệu nhanh hơn. Và trong cuộc chơi đó, F-47 được kỳ vọng là quân bài tẩy. Nhưng câu hỏi đặt ra, liệu một bộ não điện tử có thể thay thế hoàn toàn bản năng và kỹ năng của phi công trong chiến tranh? Câu trả lời nằm ở phần tiếp theo, nơi chúng ta đi sâu vào thế giới trí tuệ nhân tạo, radar đa băng tần và mạng lưới tác chiến điện tử mà F-47 mang theo. Nếu thiết kế và động cơ là khung xương và cơ bắp thì trí tuệ nhân tạo cùng hệ thống điện tử chính là trái tim và bộ óc của F-47. Đây mới là điều làm nên sự khác biệt căn bản giữa thế hệ 5 và thế hệ 6. F-22 hay F-35 là những chiến binh đơn lẻ được trang bị cảm biến và vũ khí mạnh mẽ. F-47 được tạo ra để không chỉ chiến đấu mà còn để suy nghĩ, phối hợp và điều phối cả một tổ hợp chiến đấu. Khi nói rằng F-47 là bộ não bay, không phải là thái quá, mọi luồng dữ liệu đều đổ về một trung tâm xử lý, được AI phân tích, ưu tiên và biến thành lệnh điều khiển theo thời gian thực. Trước hết là radar và cảm biến. Trong khi F-22 hay F-35 chủ yếu dựa vào radar băng tần X cấu hình mạnh thì F-47 được tích hợp radar đa băng tần thế hệ mới, cho phép hoạt động đồng thời ở nhiều giải tần. Kết quả là F-47 có thể phát hiện các mục tiêu được thiết kế để né radar truyền thống. Thay vì chờ đợi tín hiệu phản hồi mạnh từ bề mặt mục tiêu, radar đa băng có thể nhận diện các đặc trưng rất nhỏ của sóng phản xạ, phối hợp với cảm biến hồng ngoại và quang học để phán đoán vị trí, vận tốc và hành vi mục tiêu. Có thể hình dung, nếu radar X-band là chiếc kính lúp nhìn gần,
thì radar đa băng là tổ hợp kính hiển vi cho phép thấy cả sợi vải trong tấm áo tàng hình. Sensor Fusion tức việc hợp nhất dữ liệu từ radar, cảm biến hồng ngoại, camera quang học và thu tín hiệu điện tử là bước tiến thứ hai. Thế hệ trước thường hiển thị từng nguồn tin rời rạc để phi công hoặc hệ thống xử lý kèm ghép. F-47 gom mọi luồng dữ liệu vào một bản đồ chiến trường duy nhất 360 độ, liên tục cập nhật. Trên màn hình, mục tiêu được gán trọng số theo mức nguy hiểm, độ chính xác và tính khẩn cấp. Nhờ AI, hệ thống có thể dự đoán hướng di chuyển của mục tiêu, nhận diện mẫu hành vi địch và tự động lọc nhiễu. Đây không còn là chuyện thấy mà là chuyện hiểu. AI trên F-47 không chỉ cung cấp thông tin, mà còn tham gia xử lý quyết định. Nó học từ dữ liệu thực tế, tinh chỉnh chiến thuật theo từng cuộc chạm trán, và có thể đề xuất phương án tấn công hoặc phòng thủ trong tích tắc. Trong kịch bản chuẩn, một UAV trinh sát tầm xa phát hiện hệ thống radar đối phương. Tín hiệu được truyền về F-47, AI phân tích xác định mức độ hiểm họa, đề nghị phương án, cho UAV tiếp cận gây nhiễu, bật chế độ tàng hình nghiêng, hoặc phóng vũ khí tấn công chính xác. Phi công có thể chấp nhận hoặc tạm giao quyền cho AI thực hiện thao tác tự động. Thời gian từ phát hiện đến hành động giảm từ hàng chục giây xuống còn vài giây, tạo lợi thế định đoạt trong giao tranh hiện đại nơi mỗi khoảnh khắc đều quý giá. Tác chiến điện tử là mảnh ghép không thể thiếu. F-47 được trang bị hệ thống gây nhiễu đa chế độ có khả năng phát hiện kiểu radar địch, mô phỏng tín hiệu giả và thực hiện gây nhiễu có mục tiêu. Với thuật toán thích nghi, nó không tung ra các ổ nhiễu vô nghĩa mà tiến hành gây nhiễu tùy biến theo cấu trúc mạng radar đối phương, khiến hệ thống phòng không khó phân biệt mục tiêu thật và mục tiêu giả. Trong một kịch bản tấn công vào mạng phòng không dày đặc, F-47 có thể phối hợp với UAV gây nhiễu tiền đạo để mở khoảng trống, sau đó sử dụng tên lửa tấn công điểm yếu. Nếu ví hệ thống phòng không là một thành trì với nhiều mắt thần, F-47 chính là kẻ vừa mù mắt thần, vừa thọc sâu vào bên trong. Kết nối dữ liệu đa lớp là yếu tố then chốt để mọi thứ vận hành trơn tru. Link 16 vẫn là nền tảng cho trao đổi dữ liệu chiến thuật giữa các đồng minh, nhưng F-47 còn sử dụng một kênh bí mật hơn, MADL, chuyên cho trao đổi nhạy cảm giữa các máy bay tàng hình và các đơn vị hợp tác. Nhờ cơ chế mã hóa và nhảy tần, MADL giảm đáng kể nguy cơ bị phát hiện hay gây nhiễu. Hệ thống này cho phép F-47 phát lệnh, chia sẻ mục tiêu và phân phối tác vụ cho CCA, Collaborative Combat Aircraft, những UAV thông minh bay phía trước. Hệ thống liên kết tạo thành một mạng lưới thời gian thực, nơi mỗi thành phần vừa là nguồn cảm biến vừa là vũ khí. Khái niệm máy bay hợp tác là bước tiến chiến lược. Thay vì một chiếc máy bay cố gắng hoàn thành mọi nhiệm vụ, F-47 chính là chỉ huy của một đàn UAV chuyên nhiệm. UAV trinh sát bay trước như mắt quan sát, UAV gây nhiễu làm mù radar đối phương, UAV tấn công cảm tử lao vào các mục tiêu phòng không. Trong một tình huống giả định, F-47 bay ngoài tầm bắn khai thác dữ liệu từ vệ tinh và UAV, phát hiện cụm radar, lập tức điều hướng một đội UAV gây nhiễu đánh lạc hướng. Trong lúc đó, AI tính toán quỹ đạo an toàn cho tên lửa phóng từ khoang trong thân F-47, phóng chính xác vào điểm then chốt. Khi kẻ thù quay sang chống lại mối đe dọa giả, đội UAV cảm tử tấn công các bệ phóng, tạo hỗn loạn. Kết hợp tinh tế như vậy khiến phòng không đối phương bị chia tách và suy yếu trong nhịp điệu của thông tin, không phải bằng sức mạnh thô mà bằng sự chính xác của dữ liệu. Một vấn đề khác là tính bền vững công nghệ. Để tránh bị lùi hậu chỉ sau vài năm, F-47 áp dụng kiến trúc module mở cho cả phần cứng và phần mềm. Mỗi khối cảm biến, mỗi tuyến xử lý dữ liệu có thể được nâng cấp hoặc thay thế mà không làm gián đoạn toàn hệ thống. Điều này giống như xây dựng một thành phố công nghệ, nơi các tòa nhà có thể tháo lắp để chèn thêm tiện nghi mới. Sự linh hoạt này giúp F-47 duy trì khả năng cạnh tranh qua các thế hệ cảm biến và vũ khí mới xuất hiện. Tuy nhiên, trao quyền lớn cho AI và mạng lưới cũng đặt ra rủi ro và câu hỏi đạo đức. Khi hệ thống tự động có thể phóng vũ khí hoặc ra quyết định chiến thuật trong vài giây, vai trò của con người chuyển từ người trực tiếp hành động sang người giám sát. Điều này đặt ra vấn đề trách nhiệm trong tình huống sai sót, ai chịu trách nhiệm nếu một lệnh tự động gây hậu quả ngoài dự kiến. Hơn nữa, khi đối phương tìm cách tấn công mạng, can thiệp tín hiệu hoặc lừa đảo dữ liệu, hệ thống phụ thuộc vào thông tin có thể bị lợi dụng. Vì vậy, song song với việc phát triển khả năng tự động, sự bảo mật, khả năng khôi phục và các giao thức can thiệp của con người vẫn là yêu cầu bắt buộc. Kết lại, F-47 không chỉ là sự nâng cấp về cảm biến hay vũ khí, mà là một phép lai giữa máy bay và trung tâm xử lý thông tin di động. Trong một thế giới mà thông tin quyết định thắng lợi nhanh hơn cả viên đạn, F-47 được thiết kế để nhìn xa hơn, xử lý nhanh hơn và phối hợp hiệu quả hơn. Khi trí tuệ nhân tạo làm tăng tốc độ ra quyết định và mạng lưới UAV cung cấp tầm nhìn phân tán, ưu thế không còn chỉ dựa vào tốc độ hay hỏa lực đơn thuần mà vào ai nắm giữ bộ não chiến trường. Song song với sức mạnh đó là những thách thức về an ninh, đạo đức và đảm bảo kiểm soát con người.
Và chính những câu hỏi ấy mới khiến F-47 trở thành chủ đề tranh luận không chỉ trong phòng thí nghiệm, mà trong các nghị trường và phòng chiến lược của nền chính trị toàn cầu. F-47 không chỉ đơn giản là một chiến đấu cơ, nó là cỗ máy hiện thân cho cả một triết lý chiến tranh mới. Từ lớp áo tàng hình sắc lạnh như bóng ma kim cương trên bầu trời, cho tới động cơ thích ứng có thể chuyển nhịp như một trái tim thép, rồi hệ thống trí tuệ nhân tạo vận hành như bộ não siêu tốc, tất cả đã hợp thành một sinh thể công nghệ chưa từng có. F-47 vừa bay vừa suy nghĩ, vừa chỉ huy. Nó không còn là một phi cơ đơn lẻ mà là một trung tâm thần kinh, điều phối cả một đàn UAV, vệ tinh và cảm biến, biến chiến trường thành bàn cờ nơi Mỹ muốn đi trước mọi nước. Nhưng để sở hữu bóng ma này, Mỹ phải trả giá khổng lồ, chi phí mỗi chiếc lên tới 300 triệu đô la, gấp nhiều lần F-22 và F-35. Đây không chỉ là con số tài chính, nó còn là áp lực ngân sách, là cuộc tranh luận trong chính trường, là câu hỏi về sự cân bằng giữa sức mạnh và chi tiêu. Bên cạnh đó, sự phụ thuộc lớn vào phần mềm và mạng dữ liệu khiến F-47 trở thành con dao hai lưỡi. Một hệ thống càng thông minh thì càng dễ bị thử thách bởi tấn công mạng và sai sót kỹ thuật. Tuy vậy, F-47 vẫn được xem là quân bài chiến lược mà Mỹ đặt cược để duy trì ưu thế bầu trời trong thế kỷ 21. Nó không chỉ tác động tới lĩnh vực quân sự mà còn thúc đẩy sự phát triển của công nghiệp trí tuệ nhân tạo, vật liệu mới, cảm biến và hệ thống điều khiển. Có thể nói, F-47 giống như một bộ não điện tử khổng lồ nơi từng dòng dữ liệu là mạch máu nuôi sống cả một chiến dịch, từng quyết định được đưa ra trong tích tắc có thể xoay chuyển cục diện chiến tranh. Câu hỏi lớn nhất không nằm ở việc F-47 mạnh đến đâu, mà là liệu nó có thể duy trì ngôi vương bao lâu. Liệu trong 10, 20 hay 30 năm tới F-47 sẽ vẫn là bóng ma bất khả chiến bại, hay chỉ là bước đệm trước khi một thế hệ còn đáng sợ hơn xuất hiện? Lịch sử không chiến đã cho thấy, vũ khí tối tân hôm nay có thể trở thành cổ điển của ngày mai. Bạn nghĩ sao? Liệu F-47 có thể giữ vững bá quyền của Mỹ trên bầu trời, hay Trung Quốc và Nga sẽ tung ra đối thủ làm thay đổi cuộc chơi? Hãy để lại bình luận bên dưới để cùng tranh luận. Nếu thấy video này hữu ích, đừng quên nhấn like, chia sẻ để nhiều người cùng biết. Và đặc biệt là đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới ngay bây giờ để tiếp tục khám phá những bí mật về các loại vũ khí đang định hình tương lai.